Sau đây là kết quả xổ số Đà Nẵng thứ 7 ngày 26 tháng 11 năm 2022. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tầng cùng mang số 1, 7. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tầng cùng mang số 1, 5, 0. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tầng cùng mang số 3186, 1575, 9235. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tầng cùng mang số 7777. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tầng cùng mang số 03253, 93664, 84102, 62713, 86726, 72487, 76243. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tầng cùng mang số 31243, 78528. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tầng cùng mang số 04387. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tầng cùng mang số 49314. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tầng cùng mang số 2, 3, 4, 3, 6, 5. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tầng cùng mang số 2, 3, 4, 3, 6, 5.